con mà bạn này. Có bay về đâu anh? Nhà máy mong nè. Ai như lọ được ta? Còn con người kia con người phải ăn đi ăn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
đang ngồi đây chưa đây tôi phi phi hán tận ma đấy Ê ơi con nhà mấy con ai một cái áo nữa bắt giá ơi hai cái bọc ăn cái nào rồi tam giảm cấp hai cấp cấp phi thứ ba vậy pin con trăng đi quan trọng rồi con ai à nó phí nó một mùi mùi